luôn vui vẻ hạnh phúc, chúc cho mọi điều may mắn sẽ đến với cô. Xin chúng em xin hứa từ giờ chúng em sẽ bảo ban nhau học hành, sẽ ngoan ngoãn hơn, chăm chỉ hơn để mỗi ngày khi cô vào lớp thay vì những lời nhắc nhở đầy bất lực thì sẽ là những nụ cười tươi tắn trên môi. Một lần nữa thay mặt chi đoàn 12C chúng em xin chúc các tất cả các thầy cô giáo có một ngày kỷ niệm thật ý nghĩa và hạnh phúc vui vẻ bên học trò của mình. Chúc cho chương trình buổi chiều ngày hôm nay vui nay và buổi meeting ngày mai sẽ diễn ra thật tốt đẹp, thành công rực rỡ. Chúc mừng ngày nhà giáo Việt Nam.